Xin kính chào các bạn. Hôm nay kênh Nguyễn Thị Cute trong một hoa thơm cỏ lạ sẽ giới thiệu về một loài hoa phong lan có tên là phi điệp. Hôm nay chúng ta nói về một loài lan phổ biến nhưng có thể nói là hot nhất. Nhiều người đã có trong vườn nhưng vẫn thích sưu tầm thêm vì nó trồng rất là dễ, hoa to, dáng hoa đẹp, thơm đậm, nhiều mặt hoa, dễ nhân giống. Bước thứ nhất ta nói về phi điệp tím. Phi điệp tím có tên khoa học là Dendrobium annuum. Miền Trung và miền Nam Việt Nam thường gọi là giả hạt hoặc là giả hạt, là loại lan thuộc chi hoàn thảo. Người chơi ở Việt Nam xếp nó thuộc vào lan thân thòng vì khi mọc dày ra thân nó mềm, thòng hướng ngọn xuống đất chứ không dựng đứng như các loài như là lan đùi gà, các loại kiều, long nhãn, kim thoa. Phi điệp tím phân bố rất rộng ở khu vực Đông Nam Á và là loài lan có rất nhiều biến thiên về hoa. Thường thì loài này khi khai thác để bán theo ký trên thị trường có độ dài khoảng 30 đến 100 cm. Thân tơ trưởng thành to mập cỡ ngón tay út. Tuy nhiên có những cây có thể dài khoảng 1m8 đến 2m, thân to như ngón tay cái của người lớn. Không nói đến những cây đột biến thì đặc điểm dễ nhận thấy ở phi điệp tím là trên thân tơ có chấm tím tập trung ở nách lá thành một vạch màu tím sẫm. Cả trên lá cũng có các chấm, còn tùy cây mà số chấm tím trên thân nhiều hay ít. Lá mọc so le, mọng nước, dài khoảng 7 đến 12 cm, rộng 4 đến 7 cm. Tùy xuất xứ, có cây lá khá tròn, có vùng lại nhỏ dài. Khi cây xuống lá chờ ra hoa, thân có màu trắng xám, loang lỗ đốm đen, nhìn móc meo. Thân già các đời trước thì thường khô teo, màu nâu tím hoặc vàng như rơm. Bóng mùa hoa nở rộ vào cuối xuân đầu hè, tức là từ khoảng tháng 4 đến tháng 6 dương lịch. Hoa mọc trên các đốt dọc theo 1/2 thân phía ngọn. Kích cỡ hoa thường khoảng 6 đến 10 cm. Có bông to hơn nhưng ít gặp hơn. Độ bền của hoa từ 15 đến 20 ngày. Hoa cơ bản có màu trắng và màu tím. Phi điệp tím có rất nhiều mặt hoa, có thể nói là đa dạng nhất, nhiều như mặt người vậy. Tùy vùng miền xuất xứ mà dáng hoa khác nhau, độ đậm nhạt khác nhau, độ bay của cánh, nhìn hình dáng môi hoa, phân bố màu sắc cũng khác nhau. Ngay cả các cây cùng xuất xứ mặt hoa cũng hơi khác nhau. Loài này có mùi thơm đậm, ngào ngạt, bay hương xa. Sau đây sẽ hướng dẫn cách trồng và chăm sóc phi điệp. Cây ưa nắng sáng với các vườn ở vùng đồi núi, khi cây thừng có thể chịu nắng 100%. Ở các thành phố lớn thì nắng nóng gay gắt hơn, không nên phơi nắng cả ngày, có thể cháy lá non. Tốt nhất loài này nên treo dưới một lớp lưới che.
Cây trồng nơi râm quá sẽ cớm hoặc quẹo, lá xanh sẫm, thân lá còi nhỏ. Phi điệp cũng cần nhiều độ ẩm và phân bón vào thời điểm các thân non phát triển. Loài này cũng thích sống trong điều kiện thoáng gió, vậy nên ghép vào chén bảng, ghép gỗ rất thích hợp. Dán cây thòng xuống, bung hoa rất đẹp và lại an toàn, thoáng, đỡ sợ úng, nấm. Nhà có cây sống như nhãn, vải, vú sữa, ghép thẳng lên càng đẹp. Phần sau của clip này mình sẽ giới thiệu với các bạn một vườn lan phi điệp hấp khủng ghép lên 2 đến 3 cây nhà. Còn bây giờ mình xin nói tiếp. Tôi không thích trồng chậu lắm, dù nhiều người trồng kiểu này dễ giúp thân đứng thẳng thì phải buộc thân vào dây treo, đó là trường hợp thân ngắn. Chứ nếu giò lan to, thân dài trên 1 mét thì vẫn phải treo sao cho miệng chậu nghiêng đi để các thân cây dễ thàm xuống, tránh gãy bởi chính độ nặng của phần ngọn, nhất là hôm có mưa gió. Vấn đề như vậy là các bạn lưu ý nhé. Phi điệp là loài có mùa nghỉ, mùa xuân nảy mầm mùa hè, mùa thu là mùa phát triển, mùa đông là mùa nghỉ ngơi. Mùa phát triển thì ta chăm sóc phân NPK 30 10 10 và nước tối đa cho thân non phát triển. Đến cuối thu đầu đông, miền Bắc bắt đầu phải mặc áo thun dày tay, tức là giữa tháng 10 dương lịch, cây thắt ngọn và lá vàng thì dừng bón phân, treo ra chỗ nhiều ánh sáng hơn. Lúc này nắng cũng không gắt như mùa hè rồi, tưới thưa đi 7 đến 10 lần một ngày để cây rụng lá. Vẫn không thấy rụng lá hoặc rụng chậm thì dừng hẳn tưới luôn, rụng sạch lá thì dừng tưới hoàn toàn. Chỉ khi nào thấy thân nhăn nheo khô quá thì mới phun sương vào gốc. Đến giữa cuối tháng 3 dương lịch, trời ấm dần lên, cây nảy mầm non từ gốc. Lúc này bắt đầu tưới nước trở lại, nhưng chỉ xịt vào gốc, không làm ướt thân. Một tuần ta phun NPK 10 đến 30 10 trên 1 lần. Chờ cây ra hoa, nếu chăm tưới vào mùa nghỉ thì cây sẽ đẻ cây trên thân, ít hoa hoặc không hoa. Nghe có vẻ như dài dòng thôi chứ thực ra phi điệp cực kỳ dễ thuần, thuộc hàng dễ nhất, lại phù hợp được với hầu như mọi điều kiện khí hậu từ nóng đến lạnh tại Việt Nam, từ miền Nam đến miền Bắc, ai cũng thích. Phi điệp tím về cơ bản là khỏe, dễ tính, nhưng trong tháng 6 đến tháng 8 dương lịch có thể bị nấm do vi khuẩn thản thư, đốm lá. Nếu vườn ẩm ướt, bẩn, ít gió, nhất là gục thân non đang phát triển xanh tốt, bỗng dưng gãy gập xuống, chỗ gặp nhăn nhũn, phần ngọn vẫn xanh tươi, có thể do mưa rào rồi nắng liên tục cộng với vi khuẩn đã bị rồi thì chỉ có cắt bỏ thân đó đi. Tốt nhất là áp dụng biện pháp phòng ngừa cho khỏi tiếc.
Treo cây nơi thoáng, có gió lùa, có nắng, dưới một lớp lưới, đừng để tối tăm ẩm thấp. Phun nước vôi trong rất loãng, bổ sung canxi giúp cây hấp thụ phân bón tốt hơn và cây cứng khỏe hơn, từ đó chống chọi bệnh tật rất tốt. Phun một trong các loại thuốc hóa học phòng trừ nấm như Fisan định kỳ một lần trên một tháng để ngừa. Còn nếu đã bị bệnh thì cắt bỏ phần cây bệnh và phun theo chỉ dẫn trên nhãn thuốc để chữa bệnh. Trên đây tôi đã chia sẻ cách nhận biết, cách trồng và chăm sóc phi điệp. Trong bài có sử dụng ảnh và thông tin sưu tầm trên internet. Rất mong được sự đóng góp ý kiến về bài viết trên clip để nó hoàn thiện hơn. Các bạn đọc xong vui lòng nhấn chia sẻ, share và đăng ký kênh. Xin chân thành cảm ơn các bạn nhiều. Hẹn các bạn trong clip sau. Bye bye.